Hello, xin chào các bạn, mình là Phong. Thì video lần này mình sẽ giới thiệu cho các bạn một cái con máy hàng que, hàng điện tử của hãng Hồng Ký với mã sản phẩm là HK250Z ha các bạn ha. Thì những video lần trước mình đã giới thiệu những cái con máy hàng que của Hồng Ký rất là nhiều, từ dòng 200, 8 rất là nhiều. Thì bây giờ mình sẽ giới thiệu cho các bạn một cái dòng 250 nha các bạn ha, 250 A máy hàng que. Thì đây, bây giờ mình sẽ không có thời gian của các bạn, mình sẽ phối hợp từ bên trong đi kèm với máy thì bao gồm những gì ha các bạn ha, có đầy đủ phụ kiện kèm theo hay không. Đấy, như các bạn thấy thì máy thì được bảo quản rất là kỹ trong thùng ha các bạn ha. Tiếp đầu tiên thì hãng cho chúng ta một cái kèm hàng que ha các bạn ha, rất là xịn, rất là dài. Cái này thì nó dài khoảng 5 tới 6 mét ha các bạn ha, 5 tới 6 mét. Và đây kẹp mát ha, kẹp mát thì mình nghĩ là chắc là 3 mét ha, 3 mét. Và rồi tới là nha mục chính của chúng ta các bạn ha. Đấy, đây các bạn thấy thì con máy cũng rất là nhỏ gọn ha các bạn ha, nó cùng màu, cùng màu xanh với con 200Z này, con này thì 250. Đây, bao bì khá là chắc chắn, thì bây giờ mình sẽ khui bao bì ra cho các bạn xem luôn. Đấy, rất là thông dụng, thường dùng cho gia đình hoặc là những công trình. Tại vì con máy này rất là nhỏ gọn và rất là nhẹ, dễ xách đi công trình ha các bạn ha. Và đây, phiếu bảo hành, phiếu hướng dẫn sử dụng của hãng Hồng Ký ha các bạn ha. Và đây, phiếu bảo hành với sợi dây nguồn thì dài tới khoảng 2 mét ha các bạn ha, sử dụng điện 220. Và con này nó sở hữu cái thân hình rất là nhỏ gọn, rất là đẹp, thiết kế rất là bắt mắt ha các bạn ha, hàng Hồng Ký chất lượng của Việt Nam. Đây, thì đầu tiên mình sẽ giới thiệu sơ về cái bộ điều khiển ha các bạn ha. Đây là công tắc nguồn, nút điều chỉnh ampe từ 20 cho tới 250 ha các bạn ha. Đồng hồ hiển thị thì bằng điện tử, có chế độ inverter tiếp nguồn điện ha các bạn ha, xài được dùng cho điện yếu. Con này xài được điện 180 được nha các bạn, điện yếu thì vẫn xài được. Đây, bộ phận để gắn kẹp mát và kẹp hàng que thôi ha các bạn ha. Đây, dấu trừ để gắn kẹp mát, dấu cộng để gắn kẹp hàng que. Cũng khá là đơn giản. Bộ phận tản nhiệt thì được nằm hai bên, được nằm hai bên ha, được nằm hai bên, khá là đẹp. Phía sau cũng có tản nhiệt luôn ha các bạn ha. Đấy, rất là nhiều bộ phận tản nhiệt. Wow, cái quạt tản nhiệt khá là to ha các bạn ha. Mình cũng bất ngờ vì tại vì con máy này khá là nhỏ, giá thành cũng rẻ, nhưng mà sở hữu những cái động cơ hay là cái thiết kế rất là tiên tiến ha, rất là mới. Đây, phía trên thì có cái bộ phận in thông số kỹ thuật ha các bạn ha. Đấy, thông số kỹ thuật. Đây, rất là đẹp. Thì nếu các bạn có quan tâm tới cái sản phẩm một máy hàng que á, 250Z, nó tương đương tới 250A ha các bạn ha, của Hồng Ký với mã sản phẩm 250Z, HK250Z, thì các bạn hãy liên hệ tới số điện thoại, truy cập đường link website dưới phần video. Nếu các bạn thấy video mình hay thì để lại một like, một subscribe để có động lực review những cái sản phẩm chính hãng khác. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau.